Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau thực hiện món thịt kho cải chua nha. Sau dịp lễ Tết thì trong nhà hay còn thừa lại hũ cải chua cần được giải cứu phải không nè? Đây là ý tưởng tuyệt vời để bạn sử dụng hết lượng cải này, không ngán mà lại còn rất ngon nữa. Sự kết hợp tuyệt vời của thịt ba rọi béo mềm cùng cải chua thấm vị thì ngon khó cưỡng luôn. Nghe mùi thơm thôi là đói cồn cào luôn đó. Rất là đưa cơm luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay cho nóng nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có để thực hiện món ăn này nha. Đầu tiên mình sẽ băm hành tím. Các bạn băm sơ, không cần nhuyễn lắm đâu. Tỏi cũng vậy, băm giống hành luôn nha. Mình cắt thêm vài khúc đầu hành lá nữa. Ớt này mình sẽ lặt bỏ cuống, để nguyên trái chút nữa mình kho chung cho thơm. Bạn nào thích cay nhiều thì đập dập hoặc băm ra nha. Phần thịt này á, sau khi đã rửa sạch với muối và giấm thì mình đem trụng thịt nha các bạn. Cho nước sôi vào nồi, cho vào 1 muỗng cà phê muối, rồi cho thịt vào trụng, trở đều thịt nha. Chúng ta trụng khoảng 2 phút là được. Mình vớt thịt ra cho ráo nè. Bây giờ mình cắt thịt ra luôn nha. Các bạn cắt bề ngang khoảng 2,5 cm. Độ dày thì khoảng 1 cm là được. Món này mình chọn thịt ba rọi hoặc thịt nạc vai, có vừa nạc vừa mỡ mới ngon nha các bạn. Mình cho qua tô ướp luôn nè. Với lượng thịt là 500g, mình ướp vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này rất thơm và để được rất lâu. Bạn nào cần tham khảo thì vào link bên dưới phần mô tả để xem nha. Trộn đều lên và cho 1 muỗng canh hành tỏi băm. Trộn lên một lần nữa và mình để 30 phút cho thấm gia vị ha. Bây giờ mình cắt sơ cải chua bằng kéo nha. Những miếng nào lớn quá đó mình sẽ tỉa lại cho vừa ăn nha. Cải chua này của mình là nhà làm nè, vị chua vừa ăn. Nếu mà sử dụng cải chua mua ở chợ, các bạn nên chọn cải có màu sáng, còn mới, không bị quá mặn hoặc quá chua để bảo đảm là món ăn được ngon. Các bạn cũng nên lưu ý khi chọn cải. Nếu cải để lâu, vị quá chua, các bạn nhớ rửa cho bớt chua rồi mới kho nha. Thịt mình đã ướp được 30 phút rồi. Mình tiến hành kho luôn nè. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo. Cho thịt vào áp chảo cho săn. Lúc này mình để lửa vừa nha các bạn. Xào áp chảo như thế này khoảng 4 đến 5 phút cho thịt săn lại. Khi thấy thịt đã săn, hơi vàng xém cạnh một chút như vậy là được nha các bạn. Lúc này các bạn thấy phần thịt nó ra mỡ nè. Nếu bạn nào không thích mỡ nhiều á, thì có thể múc mỡ bớt ra nha. Tiếp theo mình cho nước vào xăm sắp mặt thịt. Mình cho khoảng 250ml nước nha các bạn. Cho tiếp vào 3 củ hành tím nhỏ, 2 tép tỏi và vài trái ớt kho chung cho thơm ha. Lúc này mình để lửa lớn cho nước nhanh sôi. Khi nước đã sôi, chúng ta hạ lửa vừa và để khoảng 5 phút. Nước úp thịt đó các bạn nhớ cho hết vào luôn nha. Sau đó mình đậy nắp lại và hạ lửa nhỏ dưới mức trung bình và tiếp tục kho.
Sau 10 phút rồi, mình mở nắp và thử xem thịt mềm chưa nha. Mềm rồi các bạn. Lúc này mình thử nước kho. Và mình nêm thêm nửa muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê đường. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Nêm nếm xong rồi thì mình cho phần cải chua đã chuẩn bị vào nè. Trộn lên cho nước kho ngấm đều cải. Cho thêm 1 muỗng canh tương ớt để nước kho có độ sánh nhẹ và màu đẹp hơn nữa nha. Đậy nắp và hạ lửa nhỏ. Chúng ta tiếp tục kho cho cải thấm nước kho. Sau 5 phút, mình mở nắp và trộn một lần nữa, rồi để thêm 3 phút nữa. Cho thêm gốc hành lá đã cắt lúc nãy vào cho thơm ha. Bây giờ mình tắt bếp và rắc thêm chút tiêu cho dậy mùi thơm ha. Như vậy mình đã hoàn thành xong món thịt kho cải chua rồi. Mình múc ngay ra đĩa và dùng cơm thôi. Món này ăn với cơm là ngon khó cưỡng luôn nha. Mình dùng cơm nha các bạn. Thịt mềm, đậm đà nhưng không quá mặn. Vị béo đặc trưng rất hấp dẫn. Cải chua thấm nước kho nhưng vẫn giòn tan, thú vị. Vị chua của cải làm giảm độ ngấy của thịt. Khi ăn cảm thấy không quá béo, không gây ngán. Nước kho có màu nâu đẹp, độ sánh vừa, vị mặn ngọt hài hòa, cùng vị cay nhẹ, chua nhẹ kích thích vị giác. Nếu hôm nay bạn suy nghĩ không biết nấu gì cho bữa cơm gia đình thì luôn tiện cùng tìm nguyên liệu và thực hiện ngay món này với mình nha. Chúc các bạn thành công và ngon miệng nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Bấm like và nhớ đăng ký kênh để nhận được những món ăn mới sớm nhất nha. Bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha.